Xin chào các bạn nha, xin chào. Rất vui khi được gặp lại các bạn ngày hôm nay. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một chiếc hình khối Rubik. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm một khối Rubik. Các khối Rubik có rất là nhiều màu: xanh, đỏ, tím, vàng, hồng, rồi trắng. Những cái màu gì các bạn có thể dán vào. Các bạn thích màu gì các bạn có thể dán vào, miễn là nó nhiều màu nha. Vì Rubik nó sẽ rất là nhiều màu. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn chi tiết cho các bạn để các bạn có thể làm được nha. Rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm một chiếc Rubik xoay ấy các bạn. Mình sẽ làm một chiếc Rubik nhiều màu sắc. Chuẩn bị một tờ giấy màu trắng như này. Màu trắng ta sẽ làm nền rất là dễ. Sẽ gấp màu trắng, rồi chút nữa mình sẽ cắt những màu, mình sẽ dán màu vào, nó sẽ nổi. Gấp nếp, đầu tiên ta sẽ đi gấp nếp trước. Đấy. Này, chút nữa ta sẽ cắt. Đây, sau đó ta sẽ gấp những hình vuông. Này chia làm 3 phần. Rồi ta sẽ cắt các mép này, chút nữa ta sẽ dán nó lại. Cắt cái phần nếp gấp này nha các bạn. Rồi ta sẽ bắt đầu dán. Dán mép rồi lại. Bên ngoài này mình sẽ phết keo.
Rồi, thế là được phần mép bên này. Tạo hình một ô vuông, mình sẽ ép nó vào như này. Chia phần này thành rời ra như này. Ta sẽ dán nó vào như này. Đấy, kéo vào nha. Đấy, vậy là ta đã được một hình khối như này. Giờ ta sẽ dán các phần Rubik vào nha. Màu sắc của Rubik. Giờ ta sẽ dán các mặt vào hình nha. Mình đã chuẩn bị những màu như này. Giờ mình sẽ tiến hành dán nó vào. Mỗi mặt là một màu nha. Đây mình sẽ dán màu vàng. Đây mình sẽ dán màu tím. Này mình sẽ dán màu đỏ đi. Này mình sẽ dán màu xanh. Dán màu xanh ở đây. Bên này mình sẽ dán màu hồng. Đấy. Vậy là xong đấy các bạn. Với một hình Rubik rất là nhiều màu sắc. Xoay mặt nào cũng có màu nha. Mỗi mặt là một màu khác nhau. Đây nha các bạn. Đây là một cái khối Rubik mà mình vừa mới làm xong này. Khối Rubik đấy có rất là nhiều màu. Mỗi mặt sẽ có một màu khác nhau. Màu đỏ này, trắng này, xanh lá cây này, hồng này, tím này, vàng này. Đấy. Một khối Rubik có rất là nhiều màu. Cái này là rất là phổ biến luôn. Hầu như các bạn nhỏ nào cũng thích chơi cái này nhé. Đấy, mình đã làm cũng rất là đơn giản nha các bạn. Mình đã hướng dẫn rất là cụ thể. Đấy. Cắt giấy như nào và dán như nào để có được một khối hình như này thì mình đã hướng dẫn chi tiết cho các bạn rồi nha. Đấy, các bạn có thể thực hiện theo như mình hướng dẫn. Nhận xét bên dưới xem mình làm có đẹp hay không nha. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi video của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Tạm biệt.